Yeah. Hơn nữa là cái sự hiểu biết văn hóa đã giúp đỡ các cái giáo sĩ đầu tiên xây dựng những cái mối quan hệ có ý nghĩa với những người mà họ muốn môn đệ hóa. And it also helped them construct institutions that could thrive in the ancient world without losing their identity. Và cái điều đó cũng đã giúp họ xây dựng được những cái định chế mà có thể phát triển trong thế giới cổ, đồng thời lại không đánh mất cái bản sắc hay cái nhân dạng của mình. For this reason, it is important for modern readers of the New Testament to acquaint themselves with the philosophical environment out of which these documents emerged. Và vì lý do này, cho nên một điều quan trọng đối với các độc giả Tân Ước hiện đại là phải làm quen với cái môi trường triết học mà những cái tài liệu của Tân Ước đã được nảy sinh ở trong đó, nảy sinh ở trong cái môi trường như thế. I have provided you with a brief written survey of the most important figures and schools in Greek philosophy. Tôi đã cung cấp cho các bạn một cái bản khảo sát ngắn về những cái nhân vật quan trọng nhất, nhân vật và các cái trường phái triết học quan trọng nhất trong triết học Hy Lạp. That is in the supplemental lecture material. Đó là tài liệu bổ sung mà tôi đã gửi cho các bạn. Now, I want us to look briefly at philosophy in general during the first century. Còn bây giờ thì tôi muốn xem xét một cách ngắn gọn về triết học nói chung trong thế kỷ thứ nhất. Ferguson argues that there are 5 characteristics of philosophy in the Hellenistic and Roman periods that distinguish it from the way that the discipline was practiced during its classical period. Ferguson đã cho rằng là có 5 cái đặc điểm của triết học trong thời kỳ Hy La, trong giai đoạn Hy La, khác so với lại cái cách mà triết học trong cái giai đoạn cổ điển được thực hành. Tức là cái giai đoạn cổ điển đó là giai đoạn từ năm 800 đến năm 330 trước công nguyên. The first important feature of philosophy during the Hellenistic and Roman periods is that it often functioned as a religion, especially for those who had obtained a high level of education. Cái đặc điểm quan trọng thứ nhất của triết học trong thời kỳ Hy La đó là nó thường có cái chức năng như là một tôn giáo, đặc biệt là cho những người mà đã có được cái mức độ học vấn cao hơn. People did not bring questions about the important things in life to religious practitioners. Người ta không mang những cái câu hỏi về những vấn đề quan trọng trong cuộc sống đến với những cái người thực hành tôn giáo. They did not look to priests or other members of the clergy for practical advice. Người ta không đến với các thầy tế hoặc là các cái thành viên trong hội đồng chức sắc để có được những cái lời khuyên thực tế. This is in part because most religions in the Greco-Roman world were ill-equipped to provide answers to the questions people had. Tất nhiên cái điều này, một phần lý do cho điều này là bởi vì đa số các cái tôn giáo ở trong thế giới Hy La hầu như là không được trang bị để đưa ra những câu trả lời cho những câu hỏi mà người dân có thể có. Instead, people generally brought their questions to philosophers. Vì vậy cho nên thay vì đến với các tôn giáo thì người dân đã mang những câu hỏi của mình đến với các triết gia. Each philosophical school had its own system of beliefs and its own way of life that it prescribed to its adherents. Và mỗi một cái trường phái triết học thì đều có một cái hệ thống niềm tin riêng, cũng như là có một cái cách sống riêng được đề ra cho những cái người đi theo cái trường phái triết học của mình. Some schools simply reinterpreted older religious traditions. Một số trường phái đơn giản chỉ là tái giải nghĩa những cái truyền thống tôn giáo
lâu đời hơn. While others called into serious question the traditional religious assumptions and practices of ancient Greece and Rome. Trong khi một số cái trường phái triết học khác thì lại đặt ra những cái câu hỏi nghiêm túc về những cái giả định tôn giáo, những cái giả định và những cái thực hành tôn giáo truyền thống ở trong Hy Lạp và La Mã cổ xưa. In general, however, philosophers tended towards either a pantheistic or a monotheistic understanding of the divine. Nói chung, tuy nhiên nói chung thì các triết gia thường là có xu hướng đến với cái cách hiểu độc thần hoặc là phiếm thần. And they tended to be less interested in sacrificial systems than in living a life of virtue. Và thường thì họ có xu hướng là ít quan tâm đến các cái hệ thống tế lễ hơn là sống một cái đời sống phẩm hạnh. And this leads us to the second key feature of Hellenistic Roman philosophy, its focus on ethics. Và cái điều này thì lại là dẫn đến một cái nét đặc trưng thứ hai của triết học Hy La. Đó là cái sự tập trung của triết học Hy La về đạo đức. Indeed, Ferguson asserts that ethics was the principal concern of the leading Hellenistic philosophies. Trên thực tế, Ferguson khẳng định rằng luân lý đạo đức chính là những cái mối quan tâm chủ yếu nhất của các cái trường phái triết học Hy Lạp hàng đầu. Philosophers took a practical approach to ethics. Và các cái triết gia đã có một cái cách tiếp cận thực tế đối với vấn đề luân lý. They emphasized the fulfillment of one's duty, especially to the familial and civic structures in which one was embedded. Và họ nhấn mạnh cái việc thực hiện hay là việc thi hành bổn phận của một người, đặc biệt là đối với các cái cấu trúc về gia đình hoặc là dân sự mà người ta là một phần trong đó. In general, the ethical ideal to which one should aspire, according to these philosophers, was expressed in terms of freedom from the control of emotions and desires. Và nói chung thì lý tưởng về mặt luân lý mà một người mong ước theo như là cái cách hiểu của các cái triết gia này là được thể hiện ở trong việc được tự do khỏi sự kiểm soát của cảm xúc và ham muốn. Many, though not all, schools of thought during this period questioned whether slaves and women could achieve this ideal of freedom. Và nhiều người mặc dù không phải là tất cả các trường phái tư tưởng đã đặt câu hỏi là liệu những cái người nô lệ và phụ nữ có thể đạt được cái luân lý tưởng này không? The third distinguishing feature of philosophy during the Hellenistic and Roman periods is that it was not merely an artifact, of the academic world. Một cái đặc điểm cái nét đặc trưng thứ ba của triết học thời kỳ Hy La, đó là nó không phải chỉ là một sản phẩm của thế giới học thuật, của giới học thuật. Indeed, during this period, philosophy became an institution of popular culture. Trên thực tế, trong cái giai đoạn này thì triết học đã trở thành một cái định chế trong văn hóa quần chúng. The various schools of Hellenistic and Roman philosophy still fought with one another over the things that they disagreed about. Các cái trường phái triết học Hy La khác nhau vẫn tranh chiến với nhau về những vấn đề mà họ bất đồng. But in the popular mind, these schools
were thought to have enough in common that they could be considered a single entity or a single phenomenon known as philosophy. Yeah. Nhưng mà trong cái tư tưởng của quần chúng thì các cái trường phái này được coi là có đủ những cái chung đến mức chúng có thể được coi như là một cái hiện tượng đơn nhất hay là triết học. This was not merely an illusion created by the movement of philosophy from the academy to the street corner. Đây không phải chủ yếu là một cái ảo tưởng được tạo nên bởi những cái phong trào triết học từ học viện đến với đường phố. There were a lot of things that the various schools had in common. Và thực sự là có rất là nhiều điều mà các cái trường phái triết học khác nhau đều có. One more. Can you hear me? Yeah. Sorry, I was getting some interference there. Yeah. Okay. They had a common purpose, that is, to teach people how to live. Trước hết này là họ có một mục đích chung. Mục đích chung ở đây đó là dạy con người cách sống. They had a common underlying assumption that virtue could be taught. Họ có một cái giả định ngầm chung, đó là đức hạnh là cái mà có thể nhờ dạy mà được, có thể dạy được. They had a common means for teaching virtue, the use of reason. Và họ có một cái phương cách chung để dạy về đức hạnh, đó là sử dụng lý luận. We need to stop for a moment and define what we mean by virtue. Chúng ta cần phải dừng lại ít phút và xác định xem là đức hạnh là ý chúng ta muốn nói điều gì. Virtue, depending on which author you're reading, refers to the general character or the specific characteristics that lead a person to live a good life. Yeah. Đức hạnh tùy thuộc vào cái quan điểm của các cái trường phái triết học khác nhau là ám chỉ một cái tính cách chung hoặc là những cái tính cách hay là những cái đặc tính cụ thể dẫn người ta, khiến cho người ta sống một cái đời sống tốt. The philosophical schools tended to define virtue in terms of detachment from the affairs and concerns of life. Và các cái trường phái triết học có xu hướng định nghĩa đức hạnh trong cái khía cạnh là rũ bỏ khỏi những cái vấn đề và những mối quan tâm, mối bận tâm của cuộc sống. This detachment led to self-sufficiency and freedom in an emotional sense. Và cái sự rũ bỏ này dẫn đến cái trạng thái tự chủ và tự do theo nghĩa cảm xúc. The philosophical schools also tended to define virtue in terms of conformity to the dictates of nature. Yeah. Và các trường phái triết học cũng có cái xu hướng định nghĩa đức hạnh như là cái việc tuân thủ theo những cái mạng lệnh của thiên nhiên, của tự nhiên. We also need to talk a little bit about how the ethical concerns of Hellenistic and Roman philosophy affected the rhetoric that its writers used. Yeah. Và chúng ta cũng cần phải nói một chút về cái việc là những cái mối lưu tâm về đạo đức của triết học Hy La đã tác động trên cái lối hùng biện, trên cái thuật hùng biện mà các tác giả có lẽ ở đây là ám chỉ các tác giả Tân Ước đã sử dụng như thế nào. Rhetoric, according to the Greek philosopher Aristotle, is simply the art of persuasion. Yeah. Thuật hùng biện
Theo như nhà triết học Hy Lạp Aristotle, thì đơn giản có nghĩa là nghệ thuật thuyết phục. Hellenistic Roman philosophers wrote documents not merely to explain their positions, but to persuade others to adopt those positions. Các triết gia Hy Lạp đã viết những tác phẩm của mình không phải chỉ để giải thích cái quan điểm của họ, nhưng mà còn nhằm thuyết phục người khác để tiếp nhận cái quan điểm ấy, để tiếp nhận những quan điểm đó. Thus, they used rhetoric. Và như vậy là họ đang sử dụng thuật hùng biện. Most often, the rhetoric of Hellenistic Roman philosophy was ethical in its orientation. Thường thì thuật hùng biện của triết học Hy Lạp mang tính luân lý trong cái định hướng của nó. This rhetoric generally fell into three categories. Và thuật hùng biện đó thông thường thì rơi vào một trong ba phạm trù sau. Những cái này. Protrepsis is rhetoric designed to persuade people to adopt a general approach to life. Em vào mạng. I bet you that's otherwise I use the word here quite. Em vào mạng. Triết, em đã chữ triết. Từ triết đây. I beg your pardon because it's three, not pardon, but some time for me to find the word in philosophy. The three categories here, you know. That's okay. That's okay. Yeah. You may have to create your own word here. Or just like transliterate, like in some way, protrepsis into something that even I cannot find it on the internet here, so okay, I'll find it later, and now I just give the definition. Okay? Yeah. Ở đây thầy đang nói rằng là thuật hùng biện nói chung là được chia vào một trong ba phạm trù sau, và nó có ba phạm trù. Thế nhưng mà có cái tên riêng của nó mà tôi tìm chưa thấy, cho nên bây giờ tôi cứ đưa ra cái định nghĩa trước ha, là những cái phạm trù đó là phạm trù như thế nào, sau đó thì tôi sẽ cố gắng, nếu mà tìm được thì tôi sẽ đưa ra ba cái từ đó là gì trong tiếng Việt. Còn trong tiếng Anh, nếu mà ai có tài liệu tham khảo trong tiếng Anh thì nó có rồi đấy. Cái gì đấy, protrepsis. Okay, you can go ahead. Phạm trù thứ nhất này, định nghĩa của nó như sau. All right. Paranesis, another word, paranesis describes a variety of rhetorical methods intended to persuade or dissuade people from pursuing a specific course of action. I beg your, yes, I apologize. Can you repeat the first one first? Okay, let's repeat the first one first, and then we'll go to the next one. Okay. All right. Protrepsis is rhetoric designed to persuade people to adopt a general approach to life. Yeah. Cái phạm trù thứ nhất đó là hùng biện, thuật hùng biện được thiết kế nhằm thuyết phục người ta chấp nhận một cái cách tiếp cận chung đối với cuộc sống. Yeah. For example, one might use protreptic rhetoric to convince someone to convert to philosophy. Yeah. Ví dụ một người có thể sử dụng thuật hùng biện theo cái cách này, theo cái phạm trù này để cải đạo, trong ngoặc kép người ta vào triết học. Some scholars understand Paul's letter to the Romans as an example of protreptic rhetoric. Và một số học giả đã thư của Phaolô gửi cho người La Mã như là một cái ví dụ về thuật hùng biện theo cái cách này, theo phạm trù này, tức là thuật hùng biện nhằm cải đạo đó. Okay. Paranesis describes a variety of rhetorical methods intended to persuade or dissuade people from pursuing a specific course of action.
Hello? Did you get that? Can you hear me? I can't hear you. I'm sorry, I lost the connection. The connection here. There we go. Now I can hear you. Yeah, we our connection is interrupted. So that's okay. Yeah. I check with the centers first. Okay. But yeah, it seems like okay. Các trung tâm vẫn đang theo dõi được đúng không ạ? Vâng. Xin lỗi Hà Nội, cái đấy bị rớt mạng một chút. Yeah, we can go to the second category. All right. Okay. Paranesis describes a variety of rhetorical methods intended to persuade people to pursue pursue specific courses of action, or to dissuade them from pursuing specific courses of action. Yeah. Và cái phạm trù thứ hai hùng biện của thuật hùng biện thứ hai đó là mô tả một loạt những cái phương pháp hùng biện khác nhau nhằm mục đích là thuyết phục hoặc là thuyết phục người ta theo đuổi một cái cách hành động nhất định, hoặc là thuyết phục người ta không theo đuổi, tức là không làm theo cái cách sống đó nữa. First Thessalonians contains a number of examples of paranesis. Và thư Thessalonica thứ nhất có chứa một số những cái ví dụ cho chúng ta biết về cái cách thức hùng biện theo cách này, tức là nhằm để thuyết phục người ta theo một cái theo một cái cách ứng xử nào đó, hoặc là thuyết phục người ta bỏ đi những cái cung cách ứng xử nào đó. Okay. Diatribe is a method for teaching ethics in which an imaginary questioner is used to present questions or objections to the ethical teacher, who then answers those questions or objections. Còn phạm trù thứ ba đó là một cái phương pháp dạy luân lý. Trong đó thì một cái người đặt câu hỏi giả tưởng được đưa ra, được sử dụng để trình bày những câu hỏi hoặc những phản đối của mình đối với lại cái người giáo viên dạy luân lý, và sau đó thì cái người giáo viên dạy luân lý đưa ra câu trả lời. We said in New Testament 1 that the cultures in which the New Testament emerged were collectivist cultures. Trong môn Tân ước 1, chúng ta đã nói rằng những cái văn hóa mà Tân ước được sinh ra trong đó là những cái văn hóa mang tính tập thể. We meant that people found their primary identity in their social network and not in their own individual existence. Ở đó chúng ta có hàm ý là người ta tìm thấy được cái bản sắc chủ yếu của mình là trong mạng lưới xã hội, chứ không phải là trong sự tồn tại một cách riêng lẻ, cá nhân. However, a different trend was emerging in Hellenistic Roman philosophy, and it constitutes the fourth distinguishing feature in Ferguson's list. Tuy nhiên, có một cái xu hướng khác đã phát sinh trong triết học Hy Lạp, và chính cái đó đã tạo nên cái yếu tố, cái đặc điểm phân biệt thứ tư trong cái danh sách của học giả Ferguson. During the 3 or 4 centuries before the birth of Christ, Greek city-states lost an increasing amount of control over their own affairs. Vào thế kỷ thứ 3 hoặc là thế kỷ thứ 4 trước sự sinh ra của Chúa, thì các cái thành phố trực thuộc trung ương của Hy Lạp đó đã đánh mất cái sự kiểm soát gia tăng của mình trước những vấn đề của chính mình. This meant that citizens in these cities lost more and more control
over their own affairs as well. Yeah. Và điều này cũng có nghĩa là những cái công dân, từng công dân của những cái thành phố đó cũng ngày càng mất cái tầm kiểm soát đối với những vấn đề của chính mình. At the same time, Greeks became increasingly aware of the outside world and its ways. Đồng thời thì những người Hy Lạp cũng bắt đầu ngày càng ý thức hơn về cái thế giới bên ngoài và những cái cách thức của thế giới bên ngoài. Indeed, the world of the barbarians, as Greeks often referred to non-Greeks, exerted an increasing amount of influence over Greek society. Và trên thực tế là thế giới của những người mọi rợ hay là dã man mà trong Kinh Thánh mình dịch đó, người mọi rợ là cái cách mà người Hy Lạp thường thường nói đến những người mà không phải Hy Lạp, gọi những người không phải Hy Lạp là những người mọi rợ. Nhưng mà trên thực tế là thế giới của những người mọi rợ đã ngày càng ảnh hưởng hơn trên xã hội Hy Lạp. The boundaries that separated from Greeks, I should say, from non-Greeks became increasingly difficult to find. Và những cái đường biên để phân biệt một người Hy Lạp với là người không phải Hy Lạp càng ngày càng trở nên khó xác định. Therefore, it became more difficult for Greeks to define themselves in terms of their ethnic, cultural, and religious identity. Và vì vậy cho nên người Hy Lạp càng ngày càng khó định nghĩa được chính mình về bản sắc, sắc tộc, văn hóa và tôn giáo. These trends combined to produce an increasing emphasis on the individual within Greek and eventually Roman culture. Những cái xu hướng này kết hợp lại với nhau đã sinh ra một cái sự nhấn mạnh ngày càng gia tăng về cái tính cá nhân bên trong văn hóa của Hy Lạp và La Mã. Hellenistic Roman philosophy was an expression of this trend, but it also contributed to its development. Triết học Hy La là một biểu hiện của cái xu hướng này, nhưng đồng thời nó cũng góp phần cho sự phát triển của xu hướng ấy. Whereas the Greek philosophers Plato and Aristotle emphasized the individual's place within the social order, the philosophers of the Hellenistic and Roman periods emphasized improvement of the individual's moral life and the well-being of the individual's soul. Trong khi Plato và Aristotle nhấn mạnh cái vị trí của cá nhân bên trong trật tự xã hội, các triết gia trong thời kỳ Hy Lạp và La Mã lại nhấn mạnh sự cải thiện đời sống đạo đức của cá nhân cũng như là cái tình trạng của linh hồn của cá nhân. As has already been noted, the goal of philosophical reflection was to show the individual how to find spiritual freedom. Như đã lưu ý trước đây, mục đích của những cái suy tư triết học là nhằm chỉ ra cho từng cá nhân biết cách để tìm thấy được sự tự do tâm linh. And the hope was to find this freedom regardless of the circumstance in which the individual lived. Với một cái hy vọng là sẽ tìm thấy được sự tự do tâm linh ấy mà không phụ thuộc vào cái hoàn cảnh sống của một người. The fifth characteristic of philosophy in the Hellenistic and Roman periods is that it was practiced in and had influence over practically every strata of society. Hello? We must have lost our connection again. Hello?
Hello? Can you hear me? Hello. Uh, hello, Dr. Barry. Okay, now I can hear you. No, I have no essential the electric right now, so let us have a break for some minutes. Okay, Yeah. we'll just have a break right here. Yeah. Come back later. Okay. Yeah.